Game thủ bức xúc khi mất elo vì Jace One Punch Man ở bản 13.6. Mới đây, bản cập nhật mới nhất của đấu trường chân lý, ngày 13 tháng 6 đã cập bến các máy chủ chính thức. Vào thời điểm hiện tại, có không ít game thủ e ngại việc vào chế độ xếp hạng để chi hát vì chưa thể làm quen với meta mới. Nhưng ngoài lý do ấy, nhiều kỳ thủ còn đang bức xúc không vào chế độ xếp hạng vì lỗi game liên quan đến Jace. Chi tiết hơn về lỗi game này, khi người chơi đưa Jace cận chiến vào sàn đấu, Jace sẽ tung ra kỹ năng hủy diệt hoàn toàn đối phương. Bởi thay vì tính sát thương như bình thường, kỹ năng của Jace One Punch Man sẽ hạ gục bất cứ kẻ địch nào trúng chiêu. Vì nguyên nhân này, đang có không ít game thủ bức xúc khi bị mất oan điểm elo vì lỗi game xoay quanh Jace. Đồng thời, những game thủ ấy cho rằng cộng đồng game thủ không nên vào chế độ xếp hạng cho đến khi Riot Game đưa ra bản vá để sửa lỗi của Jace.